Nếu thật còn kiếp sau, ta nhất định sẽ không phụ nàng thêm một lần nào nữa, dù phải trả giá bằng mạng này. Đừng mà, chàng đừng rời bỏ ta. Sau khi phu quân ta, Thẩm Cảnh Nguyên, rơi vực chết thảm, ta lặng lẽ thu dọn di vật bên người hắn. Nào ngờ ta lại phát hiện, hắn giấu ta nuôi riêng một nữ nhân tên Tô Huyền Khanh. Hắn thương ả đến tận xương tủy, nâng niu ả như báu vật hiếm có. Bao nhiêu chân bảo cất trong kho lớn của phủ đều bị hắn lén lút chuyển hết sang chỗ ả từ lâu. Trong đó còn có cả món phỉ thúy hình đài sen do Ngự Tiền ban xuống. Ta nghĩ phu quân đã chết, ta là chính thất trên danh nghĩa, dù lòng lạnh đi, cũng nên thay hắn thu xếp ổn thỏa cho nữ nhân đáng thương ấy. Đời nữ nhân vốn đã lắm gian truân, chẳng dễ gì sống yên. Thân phận ngoại thất chưa chắc là điều ả thật lòng mong muốn ngay từ ban đầu. Ban đầu ta chỉ định lấy lại món ngự ban ấy, rồi cho ả thêm một khoản bạc, để ả về quê sống yên ổn, coi như khép lại mọi chuyện cũ. Nhưng khi ta đích thân đến phố Đào Hoa, lại vừa vặn thấy ngoại thất ấy lén lút bước lên một chiếc xe ngựa đợi sẵn. Bụng ả đã hơi nhô cao, rõ ràng là đang mang thai rồi. Cây châm vàng cài trên tóc ả, nhìn qua ta đã thấy rất quen. Đó là châm trong của hồi môn ta. Mấy hôm trước, cây châm ấy bỗng dưng biến mất không dấu vết. Khi ấy Thẩm Cảnh Nguyên còn giả vờ dỗ dành ta, nói chắc nha hoàn trong phủ tay chân không sạch, trộm mất. Vì chuyện đó, hắn còn cố tình phạt hai nha hoàn quét sân đứng ra nhận tội. Ngay lúc ta định bước lên chặn xe chất vấn, tấm rèm bên hông bỗng bị vén lên, lộ ra một bàn tay thon dài, nhẹ nhàng dịu dàng đỡ lấy ả lên xe. Giọng nói ấy, dù hóa thành cho ta cũng không quên. Bàn tay Thẩm Cảnh Nguyên vén rèm hiện ra, trên cánh tay hắn còn hằn rõ một vết răng rất sâu, cũ mà nhức mắt. Vết sẹo ấy giống hệt dấu thương từng nằm trên tay Thẩm Cảnh Nguyên năm xưa. Đó là lần hắn lừa ta lấy của hồi môn ra, và khoản thâm hụt lớn trong bá phủ. Ta giận đến bật khóc, cắn mạnh hắn một cái, mới lưu lại dấu ấy. Khi ấy hắn thể đã biết sai, từ nay về sau sẽ thật lòng đối tốt với ta. Hắn bảo ta đem của hồi môn ra cứu phủ, giúp hắn lấp khoản nợ, đến nay ta mới hiểu. Hắn chưa từng hối cải thật lòng. Hắn quá hiểu tính ta thẳng thắn lại mềm lòng, nên mới bày ra trò chết giả tàn nhẫn này, ném sạch cả món nợ lên vai ta. Vở kịch này của hắn, thật sự bạc bẽo đến tận cùng. Tiểu thư, đó đúng là cô gia thật đấy. Thì ra ngài ấy chưa chết. Đừng lên tiếng, cứ đứng yên nhìn tiếp, tiểu thư. Nếu không chặn lại, cô gia sẽ theo nữ nhân đó cao chạy xa bay mất. Cứ để họ trốn đi, với ta đó mới là kết cục tốt nhất rồi. Nếu lúc này ta vạch trần chuyện hắn giả chết trước mặt mọi người, hắn sẽ không thể thoát thân, vẫn cứ là phu quân hợp pháp của ta. Còn ta vẫn bị ép thay bá phủ gánh khoản nợ khổng lồ tồi tệ ấy. Chi bằng để thiên hạ đều tin rằng hắn đã chết, để hắn mất sạch thân phận thế tử bá phủ, từ nay chỉ có thể đổi tên đổi họ, sống lẩn khuất. Trốn chui trốn lủi, sống như một kẻ lưu lạc không nhà đáng thương. Nhưng nếu họ đi thật, tiểu thư sẽ phải mang danh góa phụ cả đời, một mình gánh tiếng xấu và đống nợ rối ren ấy, kết cục như vậy với người quá bất công. Nha đầu ngốc của ta. Ngày trước hắn là phu quân, ta là thê tử, hắn đứng trên cao, còn ta phải kính hắn, nhờ hắn che chở mọi bề. Nay thế cục đã đảo ngược hoàn toàn, ta ở ngoài sáng, hắn ở trong tối, từ nay trở đi, ta là tôn, còn hắn chỉ là ti tiện. Ván cờ này, cuối cùng cũng trở nên thú vị hơn nhiều rồi. Hắn dám giả chết bỏ lại ta, dắt ngoại thất cao chạy xa bay trong đêm. Vậy ta cũng có thể lập tức chặt đứt chút tình phu thê còn sót lại. Nếu hôm nay ta không kịp phát hiện chân tướng, đợi ta vất vả mấy năm trả sạch nợ cho bá phủ, đến khi thân tàn lực kiệt, hắn sẽ đưa ngoại thất và đứa con ấy về phủ. Khi ấy hắn vẫn là tiểu bá gia phong quang, còn ngoại thất ấy nhờ sinh con nối dõi, được nâng làm bình thê cũng là chuyện sớm muộn, hết sức dễ dàng. Còn ta không con, địa vị sẽ khó xử. Con ả sẽ trở thành người thừa kế bá phủ. Sau đó hắn chỉ cần tìm cớ bỏ ta, hoặc thấy ta cô độc không nơi nương tựa rồi ép ta. Cướp sạch cửa tiệm cùng của hồi môn ta khổ tâm gây dựng, thậm chí âm thầm hạ độc giết ta trong im lặng cũng chưa biết chừng. Đã đến nước ấy, ta hà tất ngồi yên chờ chết. Những khổ nạn ấy tuy chưa thật sự xảy ra, nhưng trong lòng ta đã nhìn thấy rõ kết cục thê thảm của mình, lạnh lẽo như đao cứa từng nhát.
Tiểu thư nói rất đúng rồi. Vậy bây giờ chúng ta phải làm gì đây? Tuyệt đối không thể dễ dàng tha cho đôi nam nữ bạc tình bạc nghĩa ấy. Ngươi lập tức về nhà họ Lâm một chuyến, bảo huynh trưởng ta tìm vài người giả làm sơn tặc chặn đường họ. Đợi họ đi xa khỏi kinh thành, hãy chặn lại cướp sạch, tài vật đáng giá trên người họ đều lột hết không chừa chút nào. Ta phải trút cho Hà cơn giận này, ta vốn rất thù dai, ăn oán rạch ròi, họ đã chọc đến ta, coi như đá phải tấm sắt cứng thật rồi. Đúng vậy thưa tiểu thư, họ đã thích đổi tên đổi họ, bỏ trốn qua ngày, vậy cứ để họ nếm đủ mùi lưu lạc không nhà đi. Họ tưởng chỉ cần có tình là có thể ăn cháo rau qua ngày, nào biết đời này không tiền thì nửa bước cũng khó đi. Dĩ nhiên ta sẽ không lập tức dồn họ vào đường cùng, ta muốn họ đói khổ khốn đốn, nhưng vẫn chưa đến mức chết đói. Ta muốn họ chịu đủ khổ cực, nhưng vẫn còn chút hy vọng, còn chút mong chờ, cứ thế chống mắt nhìn bá phủ sụp đổ hoàn toàn trong tuyệt vọng. Nhưng nợ trong phủ vẫn chất cao như núi, đang chờ người ra mặt trả. Tiểu thư, cửa trước đã bị đám chủ nợ chặn kín, chúng ta chỉ còn có thể lặng lẽ đi bằng cửa sau. Dù những khoản nợ này chẳng liên quan đến ta, dù khi gả vào bá phủ, ta hoàn toàn không hề biết chuyện. Nhưng chỉ cần ta còn là thiếu phu nhân bá phủ, tai họa này sẽ không chịu buông tha ta. Nước cờ này của Thẩm Cảnh Nguyên, quả thật độc ác đến tận xương tủy. Ngươi cầm thứ này đến viện bà mẫu, tìm nha hoàn đồng hương thân cận của ngươi, lén lút dò hỏi tin tức. Từ lúc Thẩm Cảnh Nguyên già chết, bà mẫu cứ một mực ngăn ta xuống đáy vực tìm xác. Bà ta nói không muốn thi thể hắn bị người đời dẫm đạp khinh nhục, giờ nghĩ lại, hẳn bà ta đã biết rõ mọi chuyện từ lâu. Tiểu thư yên tâm, đồng hương của nô tỳ tham tiền thích đồ tốt, còn lão phu nhân lại keo kiệt cay nghiệt. Bà ta đối xử với hạ nhân rất tệ, muốn cậy lời thật từ miệng nàng ấy, chừng này bạc đã đủ. Tiểu thư, nha hoàn ấy khai hết rồi, lão phu nhân đã sớm sai người động tay chân, cố ý phá xe ngựa hôm thế tử ra ngoài phủ. Nhưng hôm ấy Thẩm Cảnh Nguyên vốn không lên xe, hắn trốn kỹ trong nhà ngoại thất ở phố Đào Hoa từ đầu. Sau đó lão phu nhân còn tức giận nói, cưới tiểu thư vào cửa, vốn chỉ để lấy tiền lấp hốn nợ lớn của bá phủ. Đợi nợ trong phủ trả xong, tai họa qua đi, con trai bà ta sẽ quay về hưởng phú quý như cũ. Rồi lại bày kế hủy thanh danh tiểu thư, đường đường đuổi tiểu thư ra khỏi cửa. Nếu bà mẫu và phu quân đều một lòng muốn dồn ta vào đường chết, thì đừng trách ta xuống tay tàn nhẫn. Không niệm chút tình xưa nào nữa, thiếu phu nhân. Đám chủ nợ vẫn không chịu đi, cứ đứng ngoài cửa ầm ĩ đòi gặp người giải quyết. Mở cửa, dẫn hết họ đến viện của lão phu nhân, rồi nói với mọi người rằng ta chẳng qua chỉ là phụ nhân nơi hậu trạch. Mọi việc trong nhà đều do bà mẫu quyết, bà ấy muốn ép ta nhận đống rắc rối này. Vậy ta sẽ thuận thế đẩy sạch phiền phức về lại cho bà ta, để đám chủ nợ vây quanh lão phu nhân đòi tiền. Tốt nhất chọc bà ta tức đến đầu óc quay cuồng, mất sạch chừng mực trước mắt. Lập tức kiểm kê toàn bộ của hồi môn của ta ngay. Tiểu thư, người không thật sự định dùng của hồi môn của mình để lấp nợ cho bá phủ chứ? Bọn họ xứng động vào máu thịt của ta sao? Tuyệt đối không đâu, chúng ta lập tức lén chuyển hết của hồi môn ra ngoài, thuê một chiếc thuyền nhanh, rồi đi thẳng xuống Giang Nam ngay trong đêm. Của hồi môn của ta tuyệt đối không để đám người đó hưởng lợi, mộng đẹp của họ cuối cùng cũng chỉ là công cốc. Đi xa tận Giang Nam sao? Tiểu thư muốn rời bá phủ. Nô tỳ hiểu người không muốn ở lại nơi này, nhưng vì sao không trực tiếp về nhà mẹ đẻ lánh nạn? Nghe đầu ngốc, theo luật triều đình, phu quân mất rồi, ta phải thủ tiết đủ 3 năm mới được trở về nhà mẹ. Nếu lúc này ta tùy tiện trở về nhà mẹ đẻ, hôn sự của mấy muội muội trong nhà đều sẽ bị liên lụy. Người ngoài nhất định chỉ trỏ, mắng nữ nhi nhà họ Lâm vô tình vô nghĩa. Nhưng nếu ta giả chết trong bá phủ, thiên hạ sẽ tưởng ta bị nợ nần nơi ấy ép chết, chết trong uất ức cùng đường. Kẻ bị người đời phỉ nhổ sẽ là cả bá phủ bạc tình ấy. Sau khi giả chết thoát thân, ta sẽ mua một tòa nhà ở Giang Nam, đóng cửa sống những ngày yên ổn của riêng chúng ta. Một đời tự tại như vậy, chẳng phải quá sảng khoái sao? Vậy khi nào chúng ta khởi hành, bây giờ chuẩn bị hành lý và đồ dùng luôn sao? Ngươi dẫn vài người hầu trung thành đi chuẩn bị ngay. Đợi toàn bộ của hồi môn chuyển xong, chúng ta lập tức lên đường, nhớ phải giữ kín, không được để lộ nửa chữ. Vâng, tiểu thư. Lão phu nhân, Lệ Lang khi còn sống nợ ta 3.200 lượng bạc. Nay hắn đã qua đời,
Khoản nợ này đương nhiên phải do bá phủ đứng ra trả thay, không thể giả chết là xong được. Lão phu nhân, năm ngoái phủ các người mua chịu 5.200 lượng tơ lụa, định khi nào thanh toán đây, nếu còn kéo dài mãi không trả, đừng trách ta báo thẳng lên quan phủ. Ta vừa mới mất con trai, lòng còn đau như cắt, sao các ngươi cứ ép người quá đáng như vậy, lại còn dám đến tận cửa gây khó dễ. Cút hết ra ngoài cho ta, lập tức rời khỏi nhà ta. Chư vị mau đi đi, đừng ồn ào ở đây nữa, làm phiền lão phu nhân nghỉ ngơi. Nha hoàn này nhan sắc cũng được, tính 120 lượng trừ nợ. Ta nhận nàng ta để gán nợ trước, chiếc bình hoa quý này cũng có thể quy ra bạc, tạm thời đem trừ nợ. Rốt cuộc ai đã thả đám chủ nợ này vào phủ, có phải ngươi âm thầm giở trò sau lưng ta không? Ngươi cố ý muốn chọc chết bà già này sao? Ngươi biết rõ ta bệnh nặng trong người, thân thể yếu ớt. Mẫu thân thật sự oan cho con rồi, con cũng không ngờ họ lại ngang ngược hung hãn đến vậy, vừa rồi con suýt bị bọn họ dọa mất nửa cái mạng. Mẫu thân, con biết sai rồi, sau này con không dám nữa. Nếu không còn gì dặn dò, con dâu xin cáo lui trước. Ký Ninh à, nghe nói lúc con xuất giá, của hồi môn rất hậu hĩnh, con có thể lấy ra một phần của hồi môn. Mẫu thân cho con suy nghĩ vài ngày rồi trả lời nhé, con cũng phải cân nhắc kỹ. Con trai ta quả thật cưới được một nàng dâu hiền thục. Trong nửa tháng tiếp theo, ta lặng lẽ dọn sạch kho, chuyển hết của hồi môn ra ngoài, đợi bà ta mất kiên nhẫn, sai người đến giục ta, thời cơ tốt nhất cuối cùng cũng đến. Những của hồi môn này là tài sản cha mẹ cho riêng ta. Dựa vào đâu bắt ta lấp đống nợ xấu của bá phủ, ta tuyệt đối không đồng ý. Ngươi là con dâu nhà họ Thẩm, chuyện trong phủ này không đến lượt ngươi tự ý quyết định, mọi việc phải nghe theo sắp xếp của ta, tài sản của ngươi đương nhiên cũng chính là tài sản của bá phủ. Xuân Tâm, lập tức truyền chuyện hôm nay khắp trong ngoài kinh thành, để mọi người đều biết sự thật rành rành ra sao. Biết lão phu nhân bức ép của hồi môn con dâu thế nào, từng bước ép sát, cưỡng ép ta lấp khoản nợ khổng lồ của bá phủ. Chuyện hôm nay cứ để truyền ra, đừng để ai bóp méo, lão phu nhân cũng nghe rõ rồi đấy. Ngươi đừng quên, nay ngươi vẫn là thiếu phu nhân bá phủ, nhà họ Thẩm vinh thì ngươi vinh, nhà họ Thẩm nhục thì ngươi cũng nhục. Mẫu thân nhất quyết phải ép chết con mới vừa lòng sao? Ngươi dám lấy mạng ra uy hiếp ta sao? Bà già này không phải bị dọa mà lớn đâu, có bản lĩnh thì chết cho ta xem. Ta chờ đúng câu này của bà, ta ném que châm lửa xuống, ngọn lửa lập tức bùng lên, dữ dội. Ta không thật sự muốn chết. Không xong rồi, mau cứu ta. Đứng lại. Ngay cả nước cứu hỏa cũng không còn, các ngươi ức hiếp người quá đáng, con gái ta đường đường là đích nữ nhà thương hộ, gả vào đây lại bị ép đến đường chết. Gả vào bá phủ mà bị mẹ con các ngươi ép đến mức tự vẫn, các ngươi còn gì để biện giải. Từ hôm nay, nhà họ Lâm và nhà họ Thẩm ân đoạn nghĩa tuyệt, không còn nửa điểm liên quan. Đích nữ nhà phú thương bị bá phủ bức chết, đúng là tạo nghiệt. Trả tiền, lập tức trả tiền, có tiền thì mau trả. Nếu còn không trả tiền, ta sẽ lên nha môn cáo trạng ngay, ta muốn xem bọn họ còn chối khoản nợ này được đến bao giờ. 3 ngày sau, ta nhận được thư chim bổ câu từ cha mẹ. Khi ấy ta đã theo đường thủy bình an đến Giang Nam, cũng chính tại đây, ta gặp được quý nhân của cả đời mình. Cô nương, không hay rồi, người mau ra tiền viện xem đi, một toán lớn quan binh đã bao vây cô ra lại rồi. Bọn họ bao vây cô ra kín mít, trong ngoài đều là đao thương sáng loáng, người mau ra tiền viện xem tình hình ngay đi. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Lẽ nào chuyện ta giả chết thoát thân đã bại lộ? Nhưng đó chỉ là việc riêng của bá phủ, vì sao quan binh lại kéo đến bắt phu quân ta giữa ban ngày ban mặt? Nô tỳ cũng không rõ nguyên do, cô nương mau dẫn bọn trẻ trốn bằng cửa sau đi, cứu được người nào thì hay người đó trước đã. Bảo Thu Vũ bảo vệ Niệm Niệm và A Cường, rời đi trước bằng cửa sau, trốn đến khách điếm Quy Vân.
Ta không nhìn nhầm, Tống Ngạn Tử chính là thư sinh Sa Cơ ta cứu ở Giang Nam 10 năm trước. Khi ấy hắn rơi xuống nước, tính mạng nguy kịch, ta vừa thương hắn đáng thương, lại vừa động lòng trước dung mạo tuấn tú của hắn. Nên để hắn ở rể nhà ta, lấy thân báo ân, nay vợ chồng chúng ta hòa thuận, cầm sắt hòa mình. Còn có một đôi nhi nữ ngoan ngoãn đáng yêu. Tiền viện lúc này nghiêm ngặt, sát khí bao trùm, cả tòa nhà Giang Nam yên ả đều bị vây kín. Quan binh đứng dày đặc, đao thương sáng loáng, từng lớp, không cho ai tiến lại. Giữa đám đông, Tống Ngạn Tử mặc một thân áo dài màu nhạt. Ta khẽ giơ tay ra hiệu cho Xuân Tâm, từng bước xuyên qua đám người, đi đến trước vòng vây quan binh. Thống lĩnh quan binh lạnh mặt quát lên, người không liên quan lập tức lui ra, bọn ta phụng chỉ bắt người, ai cản đường sẽ bị hỏi tội. Ai dám ngăn cản, sẽ bị trị tội đồng phạm. Phu quân ta định cư ở Giang Nam 10 năm, dốc lòng đọc sách, an phận thủ thường. Chàng chưa từng dính vào tranh đấu triều đình, cũng chưa từng làm chuyện trái phép, lấy đâu ra trọng tội, xin đại nhân nói rõ. Lời vừa dứt, một giọng nói ôn hòa nhưng mạnh mẽ vang lên sau lưng. An Ninh, đừng sợ, con đường này ta phải tự đi. Ta đã giấu nàng nhiều năm, là ta có lỗi với nàng. Hôm nay sự đã đến nước này, cũng nên nói cho nàng biết toàn bộ sự thật. Phu nhân, xin lỗi nàng, là ta đã giấu nàng quá lâu, cũng là ta đã lừa nàng. Ý chàng là sao? Lẽ nào chàng còn thân phận khác? Ta không phải cô nhi lưu lạc, lần này họ đến đây là để đưa ta hồi kinh nhận lại thân phận. Không phải cô nhi sao? Chẳng lẽ trong kinh chàng còn vợ con khác? Ta, Tống Ngạn Tử, xin thề, đời này chỉ có một thê tử là nàng, tuyệt không phản bội. Vậy rốt cuộc là chuyện gì, Ani? Ta vốn là hoàng tử đương triều, Tống Ngạn Tử, từ nhỏ chăm chỉ đọc sách, luôn tận tụy cẩn trọng, chưa từng có nửa phần lòng mưu phản. Nhưng trong hoàng thất làm gì có thân tình, chỉ có quyền thế. Mấy vị hoàng huynh lớn tuổi hơn ta, đã kiêng rẻ ta nhiều năm, âm thầm cấu kết triều thần hãm hại ta. Giọng hắn trầm xuống, mang theo chút lạnh lẽo từng trải tang thương. Năm đó triều đường biến động, bọn họ dựng lên từng lớp chứng cứ giả, vu cho nhà ngoại của ta có ý đồ mưu nghịch tạo phản. Phụ hoàng không tìm được chứng cứ có lợi để minh oan cho ta, đành phải biếm ta đến Giang Nam, vĩnh viễn không được hồi kinh. Nhưng ta không ngờ, hoàng huynh vẫn không chịu buông tha ta. Trong mắt hắn thoáng hiện vẻ u ám, hắn bí mật phái tử sĩ truy sát suốt dọc đường, muốn giết ta tận gốc. Khi ấy ta đang ngồi thuyền xuôi nam lánh họa, nhưng truy binh phía sau bám giết không buông, ngay cả thuyền cũng bị người âm thầm đục thủng. Ta không còn đường thoát, chỉ có thể nhảy xuống dòng nước lạnh buốt, giả vờ chết đuối, lúc ấy mới lừa được đám truy binh. Ta bỗng hiểu ra, thì ra cuộc gặp gỡ 10 năm trước, chưa từng chỉ là một sự trùng hợp. Khi ấy ta đi thuyền xuôi nam, gặp hắn thoi thóp bên bờ sông Giang Nam, toàn thân hắn ướt sũng, hơi thở yếu ớt. Tống Ngạn Tử cúi đầu nhìn ta, trong mắt đầy áy náy. Sau đó ta gặp được nàng và ta vừa gặp đã thương. Ta sợ nàng vì thân thế phức tạp của ta mà đẩy ta ra, nên mới giấu thân phận thật, cùng nàng làm phu thê 10 năm. Nhưng ta không ngờ, vụ án ấy lại được phụ hoàng đem ra xét lại. Nay phụ hoàng sai người đến đón ta hồi kinh, người muốn trước khi qua đời được gặp chúng ta và các con. Nàng có bằng lòng đưa các con theo ta vào kinh không? Nhưng ta từng gả cho người khác, phụ hoàng của chàng chắc chắn sẽ không đồng ý cho ta làm vương phi. Đã nhiều năm trôi qua rồi, nay nhị ca ta đã được lập làm thái tử, ta trở về cũng chỉ là một vương gia nhàn tản. Nàng là vương phi của ta, bất kể ai đến, cũng không thay đổi được điều đó. Ba phủ giờ đã không còn nữa, bất kể ai lật lại chuyện năm xưa, ta đều có thể bảo vệ nàng. Huống chi, ta còn muốn đường chính về kinh, gặp lại nhạc phụ nhạc mẫu của nàng. Ta tựa vào lòng hắn, nghe nhịp tim trầm ổn, rồi khẽ gật đầu. Xem ra lần hồi kinh này không chỉ là nhận tổ quy tông, mà còn là một cuộc thanh toán trễ 10 năm. Sau khi vào kinh, ta đưa hai con theo Tống Ngạn Tử vào cung Diện Thánh. Trên cung điện, vị lão hoàng đế uy nghiêm ấy tóc mai đã bạc trắng, khoảnh khắc nhìn thấy Tống Ngạn Tử, vị thiên tử ấy lại thất thố đến đỏ mắt. Lão tam của chấm, là phụ hoàng có lỗi với con, năm ấy không bảo vệ được con, càng có lỗi với mẫu hậu con nơi chín suối,
để hai mẹ con phải chịu oan khuất suốt từng ấy năm. Tống Ngạn Tử từng là người hiền đức ôn hòa nhất trong các hoàng tử, cũng là đích tử chính thống duy nhất, chỉ vì án oan năm ấy mà bị vùi dập. Hắn phải chịu đủ khổ sở suốt 10 năm, quả thật quá đáng thương. Đối diện lời sám hối muộn màng, Tống Ngạn Tử lại bình tĩnh lạ thường, chỉ nhàn nhạt đáp một câu. 10 năm như một lưỡi đao cùng, đã sớm mài sạch uất ức và không cam lòng trong tim hắn. Đối với hắn, so với tranh đoạt chiếc ghế nhuốm máu ấy, chi bằng ở bên ta và các con, sống vài ngày yên ổn. Hoàng đế lòng đầy áy náy, muốn bù đắp cho hắn. Lão Tam, trẫm giao cho con một chức tốt. Không cần đâu. Thân thể tàn tạ này của nhi thần còn sống đã là may, xin phụ hoàng ban một tước vị nhàn tản. Trong mắt hắn không chút gợn sóng, cũng không phải lấy lui làm tiến. Hoàng đế ngược lại hoảng hốt. Lão Tam, con thay đổi thật rồi. Ngày trước con ôm chí lớn trong lòng, một lòng muốn sửa thủy lợi, trị sông ngòi, tạo phúc cho muôn dân bách tính. Sao nay lại nản lòng như vậy, có phải con vẫn trách trẫm không? Tống Ngạn Tử không trả lời nữa, chỉ mời Thái Y đến trần mạch, đợi Thái Y kiểm tra xong, hắn mới bình thản đáp lại. Nguyên khí tổn thương nặng, cần tĩnh dưỡng cẩn thận, nếu không e khó qua tuổi 40. Một tia nghi kỵ cuối cùng trong mắt hoàng đế, lúc ấy rốt cuộc cũng hóa thành đau lòng và áy náy. Ông vốn còn có ý muốn dùng Tống Ngạn Tử làm quân cờ để kiềm chế thái tử hiện tại. Thôi, trẫm phong con làm Tĩnh An Vương, ban thực ấp 1000 hộ, ban thêm phủ vương gia và 1000 lượng vàng. Sau này cứ yên tâm dưỡng bệnh đi. Tống Ngạn Tử tạ ơn xong không đứng dậy, mà quay đầu nhìn về phía mẫu tử chúng ta, ánh mắt hắn kiên định, rồi nói. Nhi thần còn muốn xin phụ hoàng phong nàng làm Tĩnh An Vương phi, cho hai con ghi vào ngọc điệp. Hoàng đế nghe vậy khựng lại, thân thế của ta hẳn đã đặt trên lon án rồi. Một cô gái xuất thân thương hộ, từng gả làm vợ người ta. Theo quy củ hoàng gia, ta nhiều nhất chỉ được làm chắc phi. Như lời đã đến bên miệng, hoàng đế nhìn dáng vẻ Tống Ngạn Tử quỳ dưới điện, cuối cùng vẫn nuốt trở về. Nếu lúc này chia rẽ huyên ương, e đứa con khó tìm về sẽ thật sự xa lòng. Được rồi, cứ theo ý con. Kim khẩu vừa mở, thân phận của ta đã ván đóng thuyền, ta lập tức trở thành Tĩnh An Vương phi. Một đôi nhi nữ, cũng có danh phận, được ghi vào ngọc điệp. Từ đó ta không cần trốn trong bóng tối nữa, có thể đường đường chính chính đứng dưới ánh mặt trời. Sau đó hoàng đế đi tế bái tiên hoàng hậu, một nhà 4 người chúng ta. Chúng ta không vội đến vương phủ, mà về thẳng nhà mẹ đẻ. Màn đêm như nước, ánh nến khẽ lay động. Mẫu thân kéo tay ta, ngồi trên giường la hán trong phòng hoa, vừa nói vừa đỏ mắt, nước mắt rơi xuống mu bàn tay ta. Nhi Nhi, cuối cùng con cũng khổ tận cam lai rồi, nay con đã là thân vương phi tôn quý. Sau này dù Thẩm Cảnh Nguyên còn sống trở về, cũng không xứng xách giày cho nhà ta, xem như trong họa có phúc. Vương gia đối với con rất tốt. Sau khi con già chết thoát thân, lão phu nhân vá chỗ này lấp chỗ nọ, cuối cùng vẫn không lấp được cái hố không đáy. Phủ đệ bị quan phủ niêm phong, ngay cả nô tài ký giấy bán thân cũng bị đem bán để trả nợ. Cuối cùng lão phu nhân cùng đường, tự cắt cổ tay chết trong phòng phụ. Ba phủ từng hiền hách một thời ấy, nay đã đổi chủ, thành nhà của người khác từ lâu. Còn Thẩm Cảnh Nguyên và ngoại thất ấy, mẫu thân cười lạnh liên tục. Đôi nam nữ ấy đi giữa đường gặp sơn tặc, bị cướp đến chỉ còn vài bộ quần áo. Thẩm Cảnh Nguyên bị đánh gãy chân, Tô Huyền Khanh cũng bị rạch nát mặt. Hai người kéo thân tàn trốn ở trấn Thiên Nguyên, sống cảnh bữa nay lo bữa mai. Ngoại thất ấy thì giỏi thật, liên tiếp sinh 3 đứa. Ta không nuốt nổi cơn giận, nên sai người gây khó dễ, nhưng khi họ sắp chết đói lại cho chút ngọt, cứ thế nhốt chặt họ ở đó. Mẫu thân, nay nữ nhi đã có thể quang minh chính đại xuất hiện, vở kịch này cũng nên hạ màn rồi, thả họ về kinh đi. Con rất nóng lòng muốn xem, khi họ ôm đầy hy vọng trở lại kinh thành, lại phát hiện phủ cao cửa rộng ấy đã tan thành mây khói trước mắt. Vẻ mặt họ sẽ đặc sắc đến mức nào? Được, mẫu thân đi sắp xếp ngay. Từ ngày Thẩm Cảnh Nguyên phụ bạc ta, mối thù này đã âm thầm kết chặt trong lòng.
2 tháng sau, Thẩm Cảnh Nguyên nghe tin giả rằng bá phủ đã trả sạch mọi khoản nợ, liền vội vàng đưa Tô Huyền Khanh trở về kinh thành. Hai người đi đường đầy vui mừng, nhưng vừa nhìn thấy bá phủ, họ lập tức ngây ra tại chỗ. Gã sai vặt đi dò tin vội quay về, mặt mũi tái mét, run rẩy bẩm báo với hắn. Thẩm Cảnh Nguyên đưa ngoại thất. Đến trước cửa Chu Hồng phủ, hắn muốn xông thẳng vào trong, nhưng bị gã sai vặt tinh mắt trong phủ kịp thời chặn lại, rồi đuổi thẳng ra ngoài. Lúc này hắn mới phát hiện, tấm biển ngoài cửa phủ đã đổi thành biển hiệu Vương phủ mới tinh từ lúc nào. Hắn hỏi thăm người đi đường xung quanh mới biết, ba phủ năm xưa đã không còn tồn tại. Nay hắn cùng Đường bí lối, trên đường về kinh đã tiêu sạch tiền đi đường. Một nhà năm miệng ăn, chỉ có thể lưu lạc đầu đường, không nơi dung thân. Ngoại thất của hắn vì chuyện này mà cãi nhau ầm ĩ, nói thẳng năm xưa theo hắn là vì nhìn chúng thân phận thế tử bá phủ cao quý. Nếu sớm biết hắn trắng tay thảm hại như bây giờ, tuyệt đối không sinh con cho hắn, nay còn la hét muốn bỏ mặc con cái, một mình rời đi. Thẩm Cảnh Nguyên nhìn rõ bộ mặt tham phú quý, chẳng thật lòng của Sau một trận cãi vã dữ dội, hắn lại nhẫn tâm quay lưng, bỏ mặc và mấy đứa con thơ nheo nhóc ngoài đường. Một mình chạy đến nhà mẹ đẻ của ta, xin gặp cha mẹ ta. Nghe xong, ta đứng dậy, nhìn sang Tống Ngạn Tử đang thong thả ngồi bên cửa sổ cho vẹt ăn. Vương gia, chẳng có muốn theo ta về nhà mẹ đẻ, xem một màn náo nhiệt hiếm có không? Hắn giơ tay phủi phủi tay áo, phủi sạch vụn thức ăn còn sót lại trên đầu ngón tay, rồi nhìn ta cười nhạt, đi thôi. Thế là ta sai chuẩn bị xe ngựa, cùng hắn về nhà mẹ đẻ. Xe ngựa dừng gần phủ nhà họ Lâm, từ xa đã nghe hắn gào lên, nhạc phụ đại nhân, con biết sai rồi. Cầu xin người nể tình an ninh, cho con mượn ít bạc sống qua ngày. Cha mẹ ta đương nhiên sẽ không ra gặp hắn, gã sai vặt canh cửa cũng lạnh mặt, càng không để hắn bước đến gần phủ nửa bước. Phủ chúng ta không có loại con rể, giả chết trốn nợ, ép chết nguyên phối như người. Thẩm Cảnh Nguyên không chịu đi, còn đứng đó bôi nhọ thanh danh ta, nếu không phải năm xưa nàng không chịu thay ta trả nợ, không chịu hầu hạ mẫu thân ta, bá phủ căn bản sẽ không rơi vào kết cục này. Chính nàng tự tay hủy tất cả của bá phủ, nay bảo nhạc phụ tiếp tế tiền bạc, là chuyện đương nhiên. Hắn làm người đã không còn chút giới hạn, đến người đi đường vây xem cũng không chịu nổi, đều chỉ trỏ mắng hắn. Đúng là kẻ hèn nhát không có chút trách nhiệm, nguyên phối bị ngươi bức chết. Ngươi còn mặt dày đến tìm nhạc phụ đòi tiền, thật không biết xấu hổ. Nghe nói mấy năm nay hắn trốn bên ngoài, cùng ngoại thất sinh 2 trai 1 gái, vậy mà còn có mặt mũi quay lại kinh thành. Đi đi, gọi hết chủ nợ cũ của bá phủ đến đây cho ta, nợ tiền thì trả tiền, đó vốn là đạo lý hiển nhiên, không ai chối được. Nửa canh giờ sau, Thẩm Cảnh Nguyên không mượn được 1 đồng bạc nào, còn bị đám chủ nợ vây kín rồi kéo đi. Sau đó hắn không trả nổi khoản nợ khổng lồ ấy, thân phận sa sút, cuối cùng bị bán thẳng vào lầu xanh. Thế tử bá phủ từng vung tiền như rác ngày nào, nay lại sa sút đến mức thê thảm ấy. Từ đó về sau, hắn gần như không còn hy vọng trở mình. Tống Ngạn Tử thấy vậy, chỉ nhàn nhạt đánh giá. Không ngờ hắn lại có tướng mạo thiển cận như vậy, nhân phẩm lại càng thấp kém. Năm đó nàng nhìn chúng hắn ở đâu? Khi ấy ta còn trẻ, tâm tư đơn thuần, không phân biệt được lòng người thiện ác. Nhưng sau này mắt nhìn người của nàng càng lúc càng tốt, nên mới chọn chúng bổn vương. Đời này ta không để nàng chịu ấm ức. Về sau, cả kinh thành không ai không biết, Tĩnh An Vương hết mực sủng ái ta, cả đời hắn không nạp thiếp. Cách chúng ta ở bên nhau vẫn chẳng khác ngày trước, gặp chuyện vẫn là ta quyết định trước, hắn ở bên cạnh mỉm cười nghe theo, việc gì cũng thuận theo ta. Mùa xuân năm thứ 4, lão hoàng đế băng hà. Tân đế nhiều lần muốn trao thực quyền cho hắn, muốn hắn ngày ngày vào triều, nhưng đều bị hắn khéo léo từ chối. Ta đã quen sống nhàn tản rồi, không còn lòng tham dự tranh đấu triều đình, càng chẳng muốn vào cung góp vui nữa.
Dáng vẻ xem nhẹ quyền thế của hắn khiến tân đế rất yên tâm, Lon Nhan đại duyệt, liền ban cho chúng ta vô số kỳ chân dị bảo. Những ngày tháng yên ổn, thong dong và thoải mái ấy trôi qua vô cùng dễ chịu. Một hôm, ta theo Tống Ngạn Tử đến hầu phủ dự tiệc, bất ngờ bắt gặp Thẩm Cảnh Nguyên đang hầu rượu một nam nhân. Khoảnh khắc ngẩng đầu thấy ta đứng đó, chén rượu trong tay hắn run lên rồi rơi xuống đất vỡ tan. Phu nhân, nàng chưa chết. Nàng cũng giả chết thoát thân. Sao nàng dám làm như vậy? Sao nàng dám lừa tất cả chúng ta? Không sai, ngươi làm được ngày mồng 1 thì ta cũng làm được ngày rằm, có gì không thể. Đống rắc rối của bá phủ các ngươi, dựa vào đâu bắt ta thu dọn thay? Thẩm Cảnh Nguyên vừa nghe đã lao tới, kêu oan ầm ĩ, vừa định nhào đến trước mặt ta, đã bị Xuân Tâm đứng bên cạnh bảo vệ, đá một cước ngã xuống đất. Cô nương nhà ta là Tĩnh An Vương phi tôn quý, há để loại người như ngươi tùy tiện đụng chạm làm càn được sao? Ta rất hài lòng với hành động của Xuân Tâm, liền rút một cây châm vàng trên đầu, thưởng cho nàng ấy. Nói hay lắm. Cuối cùng, ta dựa vào Tống Ngạn Tử, nói với Thẩm Cảnh Nguyên rằng